So welcome for the class. Yeah. Yes. Chào mừng mọi người quay trở lại lớp học của mình. So we directly go to today's topic. Yeah. Okay. So I Thank you, Lalita, Any- for being there as interpreter. And Yeah. today, Didi will be helping me to share the screen because I have limited resources and I'm just using my data. Yeah. Hôm nay thì Dada sẽ nhờ đi chia sẻ màn hình, bởi vì hôm nay thì Dada chỉ dùng cái data, cái dữ liệu di động thôi, chứ không có ở nhà. Yeah. Okay. So as you, some of you have seen, the title was Life, Death and Sanskara. Didi has rephrased it and written it Life, Death and Rebirth. Một vài người trong chúng ta thì đã biết được cái chủ đề ngày hôm nay là về sự sống, cái chết và samskara, thì đi viết lại là và tái sinh, sự sống, cái chết và tái sinh. Okay. So before I begin the topic, what Baba has mentioned here in this topic, it is explaining a word that is called Satchidananda. I'll write in the chat. Trước khi tôi vào cái chủ đề này thì Baba có giới thiệu một cái từ gọi là Satchidananda. Yeah, you spelled it very right. So generally, Satchidananda is translated as existence, knowledge, and bliss. Và cái chữ Satchidananda này á thì được dịch thành là sự tồn tại, kiến thức và chân phúc. Yeah. So when I was preparing this topic, I couldn't relate why Baba is mentioning about the Satchidananda in the topic of life death. Khi mà tôi chuẩn bị cái chủ đề này á, thì tôi không có cái mối liên hệ, tôi không hiểu tại sao Baba lại giới thiệu cái khái niệm này trong cái chủ đề này là Satchitananda, tức nghĩa là sự tồn tại, kiến thức và chân phúc. But today when I finished my sadhana and again I was reviewing the topic, then I got the answer. Và sáng nay á, thì khi mà tôi thực hành thiền xong ấy thì tôi mới nhìn qua lại cái chủ đề một lần nữa và tôi có câu trả lời của mình. Yeah. Generally, when people talk about life and death and the challenges, they feel very not connected. Thì khi mà mình nói về sự sống và cái chết ấy, thì chúng ta hay liên tưởng đến những cái gọi là không có tích cực, tức là chúng ta gọi là nghĩ đến những cái thử thách, những cái vấn đề mà chúng ta gặp phải. Yeah. So many personalities have explained this, and Baba also has assured us that this mortal frame, this body, it is the temporary thing, but we are more than that. We are more like continued stage of life. Và đã có rất là nhiều các cái nhà học giả lỗi lạc đã giải thích cho chúng ta về cái khái niệm này, và Baba cũng một lần nữa trấn an chúng ta, hoặc là làm cho chúng ta yên tâm rằng là cái cơ thể mà chúng ta đang có đây này, nó chỉ là một cái cỗ máy thôi. Còn thật ra là chúng ta vượt qua hơn cái thân thể này, và cái sự sống của chúng ta là liên tục trong nhiều đời nhiều kiếp. Yeah. And so when Baba is saying about the Sat means unchangeable. Dada means Unchangeable. That doesn't go change.
Tức nghĩa là khi mà Baba giải thích sách ra có nghĩa rằng là cái thực thể mà nó không có trải qua cái sự thay đổi. And Sat can only the transcendental entity or the entity that undergoes no change. The dog barking interfere your voice. Can you please say it again? Oh, the dog at my place, na? Yeah. There are few dogs, And my this is a residential area. no, and my internet also. Yeah, so right. it's on and off. Right. Yes, Okay, please yeah. say So what you say again. Baba, yeah. Baba said that Sat means the transcendental entity, that entity which undergoes no change. Tức nghĩa là Sata có nghĩa là một cái thực thể mà nó luôn biến đổi, tức là nó sẽ tiếp tục là nó không có thay đổi, nó chỉ chuyển hóa, chữ transmit là chỉ chuyển hóa chứ không thay đổi ạ. And yes, Ananda means bliss, but divine bliss. Ananda có nghĩa là sự hạnh phúc, sự chân phúc, nhưng mà đây là cái sự chân phúc thần thánh. Yeah. And this bliss is experienced subjectively and not in an objective manner. Và cái sự chân phúc này là chúng ta sẽ trải nghiệm một cách chủ quan chứ không phải là một cách khách quan. So I'll clarify it more. The bliss a person will not get by eating sweets or eating food and items. Thì cái chân phúc này một người không thể đạt được bằng cái việc là ăn một món ăn ngon hoặc là ăn một cái đồ ngọt gì đó, thì người đó không có đạt được cái chân phúc này. Yeah, a person may get happiness by eating sweets or waving things, but definitely not bliss. Tức nghĩa là họ có thể có được cái hạnh phúc đấy, có được cái thỏa mãn khi mà họ đạt được, tức là họ có những cái vật chất mà họ có, ví dụ như ăn ngon hoặc là có những cái đồ họ muốn, nhưng mà chắc chắn không phải là cái tính chân phúc. And that bliss, once experienced, cannot be explained in words. Và cái tính chân phúc này một khi mà được trải nghiệm thì không thể được diễn đạt bằng từ. Yeah. So again, coming to this means our existence, our like unit consciousness. Thì khi mà chúng ta quay về lại cái sự tồn tại của chúng ta ấy, là cái ý thức cá thể. I again recall one incident from Lord Buddha's life. Và một lần nữa thì tôi nhớ lại một cái sự kiện trong cái cuộc đời của Đức Phật. Yeah. So just before when Buddha was means reaching the point of elevation or means reaching the point of bliss. Yeah. Ngay tại cái điểm mà trước khi Đức Phật đạt được cái sự chân phúc, tức là đạt được cái giác ngộ. Or in Ananda Marga you can say samadhi or nirvana. Hay là trong Ananda Marga thì chúng ta gọi là đạt được samadhi hoặc là nirvana là niết bàn. So one day after he finished his meditation and opened his eyes, and he saw a leaf falling on his lap. Và một lần khi mà Ngài thực hành xong cái thiền định của mình và Ngài mở mắt ra, thì Ngài thấy một cái chiếc lá rơi vào trong lòng bàn tay của mình. So that day, because of his higher level of his state of mind, he saw the leaf in a deep perspective. Thì bởi vì trong cái ngày hôm đó thì tại vì Ngài đạt được một cái trạng thái
tâm trí rất là cao rồi, nên là Ngài nhìn chiếc lá ở trong một cái chiều hướng rất sâu. So he concluded to a statement that this leaf that was on the tree, it appeared for some time, and now it has fallen down, and it will decay and disappear. Thì là Ngài mới tả ra một cái đoạn rằng là cái lá này khi nó sống ở trên cây và bây giờ nó rơi xuống và nó sẽ thối rữa và nó tan biến đi. Yeah, when it was on the tree, it was getting the light, the heat from the sun, and also the moon, and it had the energy of all other celestial entities also. Thì là khi mà cái lá này ở trên cây á, thì nó nhận được ánh sáng này, nhận được hơi nóng từ mặt trời, mặt trăng và tất cả những cái thiên thạch khác ở vũ trụ. And after the leaf will decay, it will go back to the respective factors. The what factor? All the 5 fundamental factors. Yeah. Thì là khi mà cái lá này nó thối rữa và nó biến mất đi ấy, thì nó sẽ quay trở lại với lại 5 cái nhân tố cơ bản. Similarly, our existence, it is not only made of the flesh and bones. Và tương tự như vậy thì cái sự tồn tại của chúng ta không chỉ là được tạo từ thịt và xương. Our solid factor is made of from the food we eat, and that food comes from the soil, which has also the sand and dust from the meteors and the comets. Thì cái nhân tố rắn trong cơ thể của chúng ta thì nó được tạo thành bởi thức ăn, mà thức ăn đó thì cũng được tạo thành từ đất này, từ ánh sáng mặt trời, từ những cái năng lượng từ các cái thiên thạch hoặc là những cái thiên thể khác ở trên bầu trời vũ trụ. So then you can analyze that our physical body is not only is not only a common thing, it is special. Thì từ cái sự phân tích này chúng ta thấy rằng là cái cơ thể của chúng ta không phải là một cái điều bình thường, mà nó là một cái thực thể rất là đặc biệt. So similarly, our mind and our consciousness, that has more specialities and more qualities. Và tương tự như vậy thì cái tâm trí của chúng ta nó sẽ có cái khả năng và có cái tính chất đặc biệt. Yeah. So none of us have to be worried if we are going to the old days, or because of some tragedy in the life, if we have to leave this body, we don't need to be afraid. Cho nên là không ai trong chúng ta cần phải quá lo lắng là khi chúng ta về già thì chúng ta sẽ phải qua đời, hoặc là chúng ta gặp một cái thảm họa nào đó và chúng ta phải rời khỏi cơ thể của mình. The consciousness that is in this mortal frame right now, it will be there even after this body dies away. Thì cái ý thức của chúng ta mà đang hiện diện ở trong cơ thể này nó sẽ vẫn còn đó khi mà cái cơ thể này nó cằn cỗi và nó biến mất. Yeah. And connected to this, one famous saint, Kabir, he has written a verse. Liên quan đến cái vấn đề này thì có một cái nhà triết gia rất là nổi tiếng là Kabir, thì ông ấy cũng viết một cái đoạn thơ. Yeah, in that he says that so many creatures, so many human beings come to this planet, and millions of people are dying every day.
Thì trong cái đoạn thơ đó nói rằng là có rất là nhiều các cái nhà sáng tạo, có rất là nhiều cái thực thể con người đã đến với lại trái đất này, và hàng ngày thì có hàng triệu người qua đời. Most of them come in this earth crying, and when they die, they go also crying and with a lot of fear. Và hầu hết mọi người trong chúng ta khi mà đến với thế giới này thì chúng ta khóc, và khi chúng ta đi khỏi thế giới này thì cũng là trong trạng thái khóc với rất là nhiều nỗi lo sợ. Very few people, the enlightened one, they know the art of dying, and they go away, they leave this frame happily with a smile on their face. Và những cái người mà giác ngộ ấy, là một ít số người mà giác ngộ, họ biết được cái nghệ thuật của cái chết và họ đến với thế giới này, họ sống một cách hạnh phúc và họ đi cũng một cách hạnh phúc, và khi họ rời khỏi thế giới thì là cái nụ cười ở trên gương mặt của họ. And I think our brothers and sisters who are doing the sincere meditation, they also have become fearless of death. Và tôi nghĩ rằng là đối với lại là những anh chị mà thực hành sadhana một cách rất là chân thành ấy, thì chúng ta cũng gọi là có ít cái nỗi sợ về cái chết hơn. Yeah. So having said that, now I'll continue with the topic. So next slide, please. Thì sau khi nói xong thì bắt đầu tôi sẽ đi vào cái chủ đề này của chúng ta. So the definition of life is that the life is the parallelism of body and mind. Thì cái định nghĩa của sự sống là gì? Sự sống là cái mối quan hệ song song giữa cơ thể và tâm trí. Yeah. So as we know that every entity, every factor, it has its own vibrations or frequency. Chúng ta biết là mỗi cái nhân tố cơ bản ấy, thì nó có một cái sự rung động, một cái tần số riêng của nó. Yeah, that means body has its own frequency and the mind has its own frequency. Có nghĩa rằng là cơ thể của chúng ta có cái tần số riêng và tâm trí của chúng ta cũng có cái tần số rung động riêng. Yeah, and the balance, the parallelism of those two frequencies, that results in the life. Và cái sự cân bằng giữa hai cái tần số này á, nó sẽ mang đến sự sống. Yeah. So again, it is repeated. So yeah, the body has a particular wavelength, right? And what's next? The mind also has a particular wavelength. We covered this thing. Yeah. Thì cái slide này nó cũng nhắc lại cái điều mà Dada vừa mới nói, là cơ thể và tâm trí thì có cái sóng riêng của nó, và khi nó có một cái độ song song, một cái mối chủ thể giữa thân và tâm thì nó sẽ có sự sống. Yeah. Next slide. Okay. So we have to go a little back when we had discussed in the sanchara process the creation of the mind or the chitta. Chúng ta quay ngược lại cái bài cũ khi mà chúng ta nói về sanchara, cái quá trình sanchara và cái sự xuất hiện của tâm trí và chitta. So we know that when there is the exterior pressure of the static force on the solid factor, and then the intermolecular space or the interior force, when it wins, then prana and the mind are created. Thì khi mà có một cái sự lực tác động từ phía bên ngoài vào và cái lực ở phía bên trong ra, thì khi mà cái lực ở bên trong ra mà nó thắng ấy, thì nó là tạo ra một cái tâm trí và cái sự sống. Yeah, but only after the prana is created, then also the mind happens to come in existence. Nhưng mà chỉ khi mà có prana, tức là có cái lực sinh tồn ấy,
thì tâm trí mới mới xuất hiện. And in that factor, in the solid factor, since all the factors are there, the ethereal is there, aerial is there, luminous, and liquid is also there. Và trong một cái thực thể, trong một cái chất rắn ấy, thì nó có chứa cả 5 cái nhân tố cơ bản, đúng không ạ? Là có cả lỏng, cả lửa, cả khí, và có cả space, có cả không gian ở trong đó, cái rắn. So those 5 factors, they have their own force, and the counterbalance is the exterior force. Và mỗi cái thực thể cơ bản này nó đều có cái lực riêng của nó, và tổng cái lực này nó sẽ cân bằng với lại là cái lực tác động ở bên ngoài. And these are also called as vayus or Và prana of the body. Cái này cũng gọi là vayus hay là cái prana, tức là cái lực sinh tồn của cơ thể. Yeah. And this prana or the vital energy is like a bonding between the body and mind. Và cái prana này nó giống như là một cái mối liên kết, một cái sợi dây liên kết giữa tâm trí và cơ thể. Yeah. So you can see in the slide also that prana keeps mind and body together. Okay. So next slide, please. Okay. So now the 10 vayus that are functioning in the body, they are as follows in the chart. Trong cái cơ thể của chúng ta thì có 10 cái vayus đang được vận hành ở trong cơ thể của mình. Yeah. So we'll go one by one. So there are 5 internal vayus and 5 external vayus. Và sẽ có 5 cái vayu nội và 5 cái vayu ngoại. Yeah. So the first vayu, that is called udana, that is located in the throat. Và cái vayu đầu tiên gọi là udana, và nó được nó nằm ở cái phần cổ họng của chúng ta. Yeah. Then there is prana, apana, samana, and vyana. Rồi có prana, apana, samana và vyana. Yeah. I'm sorry, these are all Sanskrit words and they don't have a counter English words. Và những cái từ này thì là từ tiếng Phạn và nó không có cái từ tiếng Anh tương đương. Yeah. But just if you want a common understanding, then you can understand that these all are the name of the vital force playing different roles. Và nếu như mà chúng ta muốn nhớ thì chúng ta chỉ có thể nhớ một cách hình dung là cái lực sinh tồn, để mà đây là cái lực sinh tồn vận hành trong cơ thể của chúng ta. Yeah. So next slide, please. Wait, is this the one? I think there should be another one. That's different what I have here. It looks like there should be udana first. How come there is prana? Anyway, yeah, let it be. I will go through it. Next slide, Didi. So the most important vayu is the prana, and it is the energy of the respiratory system. Cái vayu mà quan trọng nhất là cái prana, tức là cái năng lượng cho cái hệ hô hấp của chúng ta. Yes. So it is located in the chest. Và nó được cái vị trí của nó là ở phần ngực.
and its function is the cardio and respiratory functions. Và cái chức năng của nó là hô hấp. Hô hấp đúng không ạ? Cardio là gì chị Tapasia? Yeah. Tim mạch. Hô hấp và tim And mạch. its working place is from the navel point up to the vocal cord. Và cái giới hạn vận hành của nó là từ cái phần rốn cho đến cái phần cổ họng của chúng ta. Yeah. So since it is the most important one, we can also understand by this that if somebody is not allowed to take breath, then very quickly he will die away. Nó quan trọng là bởi vì sao ạ? Tức là nếu mà một người không thể hít thở thì chỉ vài phút sau thì cái người đó sẽ chết. Yeah. What is the next slide, Didi? Yeah, right. Thanks. So there are some asanas that help to strengthen the prana. Có một vài các cái asana mà giúp để cho prana được mạnh hơn. Yeah. So the stretching and as you can see in the picture that actually here it is written arms and legs, but actually it is Padahastasana. Một số các cái asana mà có thể giúp cho prana được mạnh hơn là ví dụ như là cái tư thế tay và chân, Padahastasana. And the right corner that is about action asana, or that is Karmasana. Và cái hình mà ở bên tay phải mà ở dưới á, là cái tư thế hành động hay là Kama Asana. And then there is a boat posture. It is also called as Naukasana or Dhanurasana. Tư thế con thuyền là Naukasana hoặc là Dhanurasana. And another is the cobra pose or Bhujangasana. Và tiếp theo đó là tư thế rắn hổ mang hay là Bhujangasana. Yeah. Next slide. Okay, so then this is Apana. So the working place of Apana is from anus to the navel point. Cái tiếp theo là Apana, là cái năng lượng ở cái từ cái phần hậu môn cho đến là cái phần rốn của chúng ta. Yeah, and the function of this vital energy is to control the movement of the urine and stool. Và cái chức năng của nó là để nó kiểm soát cái sự di chuyển của khi mà chúng ta tiểu tiện hoặc là đại tiện. Yeah, and I think I shared in the beginning of the classes that in the youth age, when people are in adulthood, they have more control on the vayus, all the vayus. Và tôi chia sẻ với các bạn rằng là khi mà chúng ta còn trẻ thì chúng ta có một cái sự kiểm soát tốt hơn, mạnh mẽ hơn trên cái vayus. But the newborn babies and the old people, very old people, they don't have control on the vayus. Nhưng mà là những em bé mới sinh ra hoặc là những người rất là già thì họ không có kiểm soát tốt được các cái vayus này. That's why they easily pass urine and defecate on the bed or in their clothes. Cho nên đó là lý do mà họ rất là dễ đi đại tiện hoặc là tiểu tiện ở trên giường. Yeah, but this is not the case with the sadhakas. Nhưng mà nó không phải là một cái trường hợp đối với sadhaka hoặc là các cái nhà yogi. Yeah, they are able to control their vayus till the point of death. Họ có thể kiểm soát được cái vayus của họ cho đến cái thời điểm họ chết.
some yogis are so strong that they even have the control on their complete values. Và một vài nhà yogi thì họ rất mạnh cho đến mức mà họ có kiểm soát toàn bộ các cái values của họ. And those enlightened ones, they choose that when they are going to leave their body. Và những cái nhà giác ngộ cao độ thì họ chọn cái thời điểm mà họ sẽ rời khỏi thân xác này. And that phenomena of the people leaving their body by their own will, that is called death by will. Và những cái những cái bậc hiền triết mà họ có thể chọn cái thời điểm mà họ chết ấy, thì tại sao nhà em quên mất tiêu? Ý chí. Quyền. I say and I forgot the point. Tức là họ chết với cái ý chí của họ, với cái mong muốn của họ. So that is in Buddhism, I think that is called parinirvana, and in Anand Marga we say it Mahaprayan. Thì là ở trong Ananda Marga của chúng ta thì chúng ta gọi là Mahaprayan. Và trong đạo Phật no, sorry, not Mahaprana, Mahaprayan. Prayan. Okay, I'll write Yeah, please write. And you know what they call it in Buddhist? Buddhist, please write also. Yeah, I think Nirvana or Parinirvana, I think. Nirvana là niết bàn, ở trong đạo Phật ấy thì gọi là niết bàn, đúng không ạ? Mahaprayana. Yeah. Còn trong Dhammaga của chúng ta là Mahaprayana. Yeah. So yeah, we'll go to the next slide. Yeah, so basic asanas and mudra that are helpful to strengthen the apanas are as follows. Những cái asana mà có thể làm cho apana được mạnh hơn. Yeah, first is the bellows posture or bhastrikasana. Đầu tiên là cái tư thế tiếng Việt là gì? Bhastrikasana. Yeah. Ôm gối. Yeah, I forget the Vietnamese name of this posture. Oh, you know that Vietnamese name also? Yeah, we have. Think good. Nice. So another is yoga mudra, and then long salutation. Bhastrikasana không phải là ôm gối chị, mà là mình giật lên á, cái ôm bụng á chị. Còn cái kia là Dhanurasana em nhớ. Cái thứ hai là yoga mudra. Chị ơi, cái ống bể là tư thế chào yoga. Có một cái tên nữa nó gọi là cái ống bể. Ống bể là cái hình mà ở bên trái, ở phía dưới là cái Bhastrikasana, cái tư thế đầu tiên á. Ở trong đây tụi chị gọi là ôm gối, ôm cái gối vô trong lòng của mình á. Còn ở ngoài Bắc thì kêu là ống bể, thổi ống gì đó, thổi bể. Dạ rồi. Dạ. And the next is head to knee posture, and I think that is called Paschimottanasana. Cái tiếp theo là long salutation và head to knee là cái tư thế chào dài, và cái tư thế đầu đến gối. Yeah. And then there is the hare posture or Sasangasana. Tiếp theo là tư thế con thỏ là Sasangasana. And there is another one that cannot be picturized. It is called the Bandhatraya Yoga. Và tiếp theo là Bandhatraya Yoga. Okay. So I think our sisters can easily do all of these asanas, right? Và tôi nghĩ rằng là tất cả các chị em thì có thể làm các cái tư thế này dễ dàng, đúng không ạ?
So may I ask which one is the difficult one? Tôi có thể hỏi mọi người là cái tư thế nào là khó không ạ? You can write in the chat which one is difficult for you. Mọi người cũng có thể ghi ở phần chat là cái tư thế nào là khó cho mọi người. One thing, okay, this controlling this apana vayu is a subtle thing, but we all know that by doing these asanas, one person is able to control the abdominal disorders and able to control the obesity of the stomach. Thì là khi mà chúng ta thực hành các cái tư thế này á, thì chúng ta sẽ kiểm soát được cái phần bụng, phần dạ dày của chúng ta. Here in the chat, this sister Hasanti say the hair pose. Okay. And Vishoka say and no. For Vishoka, he does not have no problem. He can do everything. Yeah. Nice. Okay, so everybody can do it, nah? Okay. Next slide, please. So samana is the energy of metabolism. Samana là cái năng lượng của cái trao đổi chất. Yeah, and its area or jurisdiction is the navel sphere. Và cái phần hoạt động của nó là ở phần rốn. Yeah, and its function is that it maintains the adjustment between the prana and apana. Và cái chức năng của nó là nó điều hòa cái sự cân bằng, nó giữ cái sự cân bằng giữa prana và apana. Yeah, and to boost the metabolism or to control the samana, and the postures are as below in the slide. Did the next slide. Và các cái tư thế để mà làm mạnh ở cái phần trao đổi chất của chúng ta. Yeah. So you can read out the names. Đầu tiên là tư thế con cào cào, đúng không ạ? Tiếp theo là tư thế con công, tư thế thân bằng này, tư thế bánh xe, tư thế con chim, tư thế con rùa khó, Anisara Mudra, Uddayana Mudra và Agneyi Mudra. Okay, one question. Do any of our yoga practitioners, do they practice these mudras? Tôi hỏi là có ai trong số chúng ta thực hành cái mudra nào không? Maybe Kalyani can tell if somebody is doing or getting personal direction from Didi or any Dada. Có thể là chị Kalyani chia sẻ đi ạ. Xem thử là có ai có một cái chỉ dẫn đặc biệt từ Didi hoặc là Dada không ạ? We know about the mudra, but we don't practice. And nowadays the Acharya also didn't give the specific direction for the mudra much. Yeah, definitely there is no direction for giving to common people. But if somebody has some complications, and if they are approaching to their acharya, then they are prescribed one or two mudras also. Yeah. So mudra are subtler than the postures, and it is more mental and less physical.
Thì các cái mudra thì nó gọi là nó tinh tế hơn so với asana, và nó tác động vào cái tâm trí nhiều hơn là cơ thể. I don't know if we have the permission to teach mudras in open public, but personally, if someone wants to learn, then they can approach their Dada or Didi if they want to learn. Tôi không biết là chúng ta có được cho phép dạy các mudra trong các cái lớp học rộng rãi hay không, nhưng mà những ai mà muốn thực hành mudra thì có thể hỏi Didi hoặc Dada để mà dạy riêng cho mình. Yeah. Okay, Di, next slide. So, Udana, it is the energy of the central nervous system. Udana là cái năng lượng của cái hệ thần kinh trung ương. Yeah, and its location or jurisdiction is at the throat. Và cái vị trí của nó là ở phần cổ họng. And its function is to control the vocal cord and the voice. Và cái chức năng của nó là để nó kiểm soát cái dây cuống họng và cái giọng nói của mình. The asanas to strengthen the Udana are as follows. Và các cái asana mà để làm cho mạnh mẽ các cái năng lượng Udana này là chúng ta có shoulder stand là đứng trên vai và con cá này, có tư thế cái cày Shiva pose, tư thế đầu bò, tư thế vặn xoắn, tư thế con rùa và Kakachan Kumudra. One picture is not correct according to Anand Marga there. Kurmasan is not like that, but others are okay. Một cái hình không phải theo hệ thống Ananda Marga của chúng ta là Kumasana, còn lại các cái hình khác thì đều đúng. Okay, may I have a small quiz? I will ask what is the name of the different asanas in Sanskrit. Someone want to practice? They can turn their video on. You asked about the. Please say it yeah, again. the name of the poster that is shown in the picture there. Những cái hình ảnh mà mọi người thấy ở trên màn hình đó thì là nó tên là gì? Mọi người có thể chia sẻ được không ạ? Okay. So, Lokeshwar. Yes, Dada. Namaskar. Namaskar. So, would you like to tell the name of the asana that is on the top right corner? In Vietnamese? Yeah, I'd like to hear what you call in Vietnamese and if English also. Shoulder stand and fish. That's you call fish posture. And yeah. By chance, do you know the English word? No, he's speaking English, Dadaji. Yeah. I mean, I'm saying, you said okay, that is fish posture. Okay, good. Yeah. Yeah, and Sanskrit it is called. I don't know. The Sanskrit is something similar like Savangasana. No, that is not Savangasana. Savangasana. Yeah, the second one is Sarvangasana. The third one on the what do you call, like middle right, that what is that one? Kalani, can you say that one? Cái hình thứ ba ạ. Đang nói về cái hình thứ ba ở trên xuống hả em? Dạ, là chắc hình vặn xoắn đó chị.
Cái tư thế vặn xoắn thì tên tiếng Phạn là gì? Triết. Yeah. Mass and Trad-asana. Sulekha, she say Madhyandrasana. Oh, nice. Yeah, she's getting good training, I think. Yeah. Đúng rồi. Xin chúc mừng Sulekha. Mới vừa qua khóa huấn luyện có khác. Mọi người mới RFT. qua mới qua khóa huấn luyện AFT đúng không? Còn cái hình Okay. yeah. So the next one is the what you call the cow's head, or that is called Gomukhasana. Và cái tư thế đầu bò là Gomukhasana. What is the fish in script, Dadaji? I forgot. He said that. The So fish. said it. Matsyendrasana. Or the fish is Matsya Mudra. Yeah, Matsya. Matsya means fish. Yeah. Matsya Mudra. Okay. And I will suggest all the sisters to do this cow's head, the what you call the Gomukhasana. It helps to retain the vitamin D in the body, and retaining the vitamin D helps you to absorb the calcium. Oh, I didn't know this. Tôi rất là khuyến khích tất cả các chị em phụ nữ thực hành cái tư thế đầu bò, bởi vì là cái tư thế này nó sẽ giúp cho chúng ta giữ được vitamin D ở trong người, và khi chúng ta có vitamin D thì chúng ta sẽ dễ hấp thu hơn calcium. Because all along I thought this one is for men, this asana. There are many asanas. So the particular 3 asanas, okay, there is that general asana, but the rest of the asanas everyone can do. There's no prohibition. Yeah. I mean this cow's head. All along I thought it's beneficial more for men than women. No, it has its benefit. I see. Yeah. Thì là ngoài các cái tư thế cơ bản ra thì những cái tư thế còn lại ấy, thì chúng ta cũng có thể tập, tức là tại vì em hỏi là từ trước giờ là em đều nghĩ là cái tư thế đầu bò này thì tốt cho nam hơn là nữ. Không, nó tốt cho nữ chị ạ, nó tốt cho nữ, cho phụ nữ sau khi sinh, rất là tốt cho sau khi sinh và cả cơ quan. Thì giống Sulekha just shared that it's very good for women after giving birth. Yeah. And in the old, when a woman is getting older, then generally there is a tendency of losing calcium, and there is like what you call that, bone density becomes less. Yes, I had that problem. Thì khi mà phụ nữ mà chúng ta gọi là càng nhiều tuổi hơn ấy, thì nó sẽ có cái gọi là mất canxi, và chúng ta sẽ cái tình trạng loãng xương sẽ xuất hiện. Yeah, so this asana helps in checking the bone density and retaining the vitamin D. Thì cái tư thế này nó sẽ giúp cho cái cơ thể của người phụ nữ là chúng ta giữ được vitamin D và hấp thu canxi tốt hơn. Okay, next slide. Excuse me, Dada. Namaskar. Yes, may I have a question regarding to asana posture? Which posture that? Okay. I asked some acharyas to get advice from them by practice asana, and they said that for daily practice, so we can do only 3 basic posture. That's enough for everyone. Is it okay or not?
Maybe Dada said something and there was a gap, so you got a different idea. Yeah, there are 4 general asanas for brothers and 3 general asanas for sisters, but it doesn't mean that that's enough for all the time. Thì anh Lokeshvara có hỏi Dada rằng là có một lần thì tôi hỏi Acharya về việc là thực hành các cái asana, thì Acharya họ nói là chỉ cần thực hành mấy cái tư thế cơ bản thôi là đủ rồi. Thì Dada Karmayogananda có trả lời lại rằng là có thể Dada dạy thêm nữa, nhưng mà cách hiểu của anh là như vậy. Thì ngoài cái tư thế cơ bản ấy, thì đôi khi cái tình trạng sức khỏe của chúng ta hoặc là cái thể trạng của chúng ta đôi khi là nó vẫn trong một số thời điểm thì nó vẫn chưa đủ. And if you see the book Yogic Treatments, then you will see there are different kind of diseases and there are different combination of asanas for morning and evening. Nếu như mà các bạn đọc cái cuốn sách mà trị liệu theo phương pháp của yogi á, thì các bạn sẽ thấy là có rất là một danh sách các cái loại bệnh khác nhau, và từng vì cái loại bệnh ấy thì có cái sự kết hợp giữa asana vào buổi sáng và buổi tối khác nhau. So yeah, if you have more time, then you should do some more asanas. And I will suggest that everyone should compulsorily also do the sasanga asana or the hair pose. Thì nếu như mà chúng ta có nhiều thời gian hơn thì chúng ta nên làm nhiều asana hơn, và tôi cũng khuyến khích mọi người là luôn thực hành cái sasangasana là tư thế con thỏ ấy. Yeah. So can I see the next slide, please? Okay, this will be the last, and then I'll conclude for today. And then is the energy of the circulatory system. Sorry. The reason we do the sasangasana is because it's good for the meditation, right? So we should practice it every day. Yeah, just as it's helping to control the apana, and also it will be helping in meditation, and it also helps in anxiety, depression, and what is called? And getting angry. It helps to control all those things. Thì cái tư thế con thỏ ấy, thì nó sẽ giúp cho chúng ta gọi là kiểm soát các cái value và tốt cho thiền định, và nó cũng tốt cái kiểm soát cho những cái sự lo lắng, trầm cảm hoặc là cái sự giận dữ của chúng ta nữa. But the one who has high blood pressure, they should not do this hair pose. Also should not do the shoulder stand. I think that you know. Thì là những cái người mà có huyết áp cao thì không nên tập cái tư thế con thỏ và tư thế đứng trên vai, thì tôi nghĩ là mọi người cũng biết. Also, it is not advisable for those who have some kind of head injury or some complications in the head. Và cũng không có tốt cho những người mà có bị chấn thương ở đầu hoặc là có một vài cái sự đặc biệt phức tạp ở cái phần đầu của mình. Yeah. Okay, so this last slide, please. This Vyana is the energy of circulatory system and the nervous system. Vyana là cái năng lượng cho cái hệ thống tuần hoàn và là cái hệ thống hệ thần kinh ngoại biên. Yeah, and its function is to regulate the blood circulation and physical function of the afferent and efferent nerves. Và cái chức năng của nó là để nó điều hòa cái sự tuần hoàn máu và những cái chức năng của cái dây thần kinh hướng tâm và ly tâm. Yeah. Let's see the slide. Next slide. Yeah. These are the asanas to strengthen the Vyana. Và đây là những cái asana mà giúp cho làm mạnh Vyana
như là tư thế cái ghế, tư thế thư giãn, con cá và tư thế con lạc đà. So the easiest one to do here is the Savasana, relaxation posture. Và cái tư thế mà dễ nhất là Savasana, đúng không ạ? Là tư thế thư giãn. And the fish posture is common here. Là tư thế con cá. Yeah. And one is, I think that is difficult, that is the camel pose or Ustrasana. Và cái tư thế khó là tư thế con lạc đà. Okay. So we'll stop here for today. Và So chúng we can ta stop screen sharing. dừng lại ở đây. Could you please share this slide to the group, because I think the asana is very good for everybody to refer. Yeah, sure. Yeah. So Didi will put in the drive or maybe in the messenger. Yeah. Thank you. Which poster? No, I mean Not poster, share, the whole share in presentation. the group, DDG, because I think people would want to refer to what asana. Means what? No, DD, share in the group. Presentation live Chetan Samskara, you can share. Oh. Yeah. Chị Hiramaji, chị muốn hỏi về cái tư thế đầu bò đúng không ạ? Có tốt cho thận không? People would like to share the whole presentation for the group, Didi. Oh, you mean the whole asana poster? Yes, you put the slide in the Facebook group, Didi. Okay. Yes. Check. Maybe later. Please don't put on after Facebook, the class. put in the group messenger group. Okay. Yeah. So yeah, in these slides, if you have any questions, you can. Chị Hiramaji, chị có cần hỏi nữa hay không thì chị lên tiếng để em dịch cho chị nhé. Namaskar Dada, Namaskar Lalita. Lalita, chị muốn hỏi thêm Dada là cái asana đầu bò ấy, thì từ trước đến giờ vẫn hướng dẫn cho các bạn học viên là cái đấy nó có tác dụng tốt cho thận, nhưng mà mình không hiểu cái nguyên nhân sâu xa là tại sao nó lại tốt cho thận, và chưa hiểu kỹ về cái này lắm, thì muốn Dada giải thích kỹ hơn. Yeah. Cảm ơn nhiều. Sister Hiramaji says that all along that we often guide the asana student, the Gomukasana, and it's good for the kidney, but I still not understand why it's good for the kidney. Could you please explain? I also don't have much much expertise in the the subtle effect, but yeah, you are right that Baba has mentioned that it is good for kidney. Tức là cái phần này thì Dada cũng không có chuyên về y khoa ấy ạ, nên là cũng không thể trả lời ngay được là cái kiến thức chuyên môn sâu về giải phẫu học thì nó sẽ tác động lên thận như thế nào, nhưng mà Baba có nhắc là cái này tư thế này thì tốt cho thận. Ok, chị cảm ơn nhé. I guess that since during this Gomukhasana or the cow's head posture, the areas around the urinary bladder and the glands, they are stimulated, and because of that, the walls of the kidneys also get affected, and that's why there is less chance of having kidney stones or having kidney diseases. Tôi đoán rằng là khi mà chúng ta thực hành cái tư thế asana này á, thì những cái phần mà liên quan đến ở phần cái phần ở dưới mà gần bóng đái và
cái chakra 1, 2 ấy, thì nó sẽ được tác động vào, cho nên là có thể là nó sẽ liên quan đến cái phần thận ở trên. Cho nên khi chúng ta thực hành cái tư thế này thì giúp cho chúng ta ít bị nguy cơ sỏi thận và các cái vấn đề liên quan đến thận. Cảm ơn Dada với cả cảm ơn Lalita nha. Dạ, cho Hasanti có câu hỏi được không ạ? Dạ. Namaskar Dada. Nãy giờ Hasanti có cố gắng chép bài mà thấy Dada trình bày là chúng ta có tới 5 cái sinh lực. Mà thứ nhất là Unana, rồi cái đó là Prana. Nhưng mà khi đi sâu vào trong cái phân tích từng cái sinh lực á thì không thấy nói tới Unana, mà chỉ nói có 4 cái Prana, Apana, Samana và Vijana thôi. Thế thì Unana thì như thế nào ạ? Yeah. She asked, you didn't analyze and mention in detail Udana, and you list all the 5 values, but you go into detail the 4, but Udana, you didn't mention. I think we mentioned about Udana, and its function is controlling the vocal cord. So definitely voice also. The first value, or maybe I name it. The first one was Prana in this presentation. Cái values nào mà Dada không có nhắc đến cô Hasanti ha? Có thể là em đọc bị lộn tên á, cho nên là Dada bảo là Dada có nhắc. Là cái đầu tiên đó, Unana nằm ở vị trí cổ họng á. Và Dada nhắc đến cuối cùng đúng không ạ? Cái Udana đấy là để mà control, kiểm soát cái phần cổ họng và phần giọng của chúng ta là cái cuối cùng đấy đúng không ạ? Có nói cái đó, nhưng mà không phân tích sâu, giống như chẳng hạn như ở trong cái phần mà nói về prana đó thì nói vị trí nó ở ngực nè, có chức năng hô hấp nè, tim mạch nè, rồi các asana giúp phát triển thì gồm có nó rất là rõ ràng, rồi tới apana cũng vậy. Nhưng mà cái unana hồi nãy tôi quay trở lại tôi không thấy nói unana, thì tức là có đi sâu á, đi sâu là nói vị trí rồi chức năng rồi các asana nào sẽ phát huy được cái sinh lực này á. Thì thấy có nói có 4 cái ha. Yeah. Maybe Didi, could you please share the slide again, because she's writing the note, but she cannot catch the udana, the part of udana, the function and what asana. Đây phải không cô? Cái udana này đúng không ạ? Go to the part of udana. Cái đầu tiên á, cái đầu tiên. Unana. Udana. The first one, Didi. No, this is Udana. This is right. The next slide after this one. But she asked the first one. What is the first? The first one. The first one there, I think that was Prana, not Udana. First one là Prana phải không cô? Cái đầu tiên là Udana. Tức là Dada ở trong cái bảng này thì Dada ghi là đầu tiên, nhưng mà lại giải thích phần cuối cùng đó cô, là cái phần mà kiểm soát phần cổ họng á, cho nên có thể là giống như là rồi. Có nghĩa là ông nói đầu tiên mà ông lại giải thích cái đó cuối cùng. Rồi. Dạ. Namaskar. Cảm ơn ạ. Cảm ơn ạ. Yeah, she got it now. Okay, good. Thank you. Okay, I have 10 minutes. Anyone, any question? Mọi người còn có câu hỏi nào nữa không ạ? Yes, Dada, may I have one question? Yes, please. Yeah. I heard that you talk about the rebirth
But I don't feel that rebirth in this quick talk. Actually, we will have to continue this part 2 in the next class, and maybe it will be 2 classes. Okay. So we have just talked about the life right now. Then next class we'll talk about the samskara and the rebirth. Okay. Hai cái lớp tiếp theo hôm nay thì chúng ta mới nói về sự sống. Và hai lớp tiếp cái câu hỏi là anh không nghe đến cái samskara và tái sinh, thì cái lớp hôm nay là chúng ta nói về sự sống, và hai cái buổi tiếp theo thì chúng ta sẽ nói về cái chết và cái sự luân hồi tái sinh. Yes. Okay, thank you Dada, thank you everyone. Yes. Namaskar cho Hasanti hỏi lại cái bài tí xíu. Hồi nãy trong cái phần đầu tiên khi mà có giải nghĩa là một cái thực thể luôn biến đổi, chuyển hóa chứ không thay đổi, thì Hasanti chưa có hiểu được rõ lắm về cái diễn giải này. Yeah. She asked about again the first beginning of the class. You explained that the entity is only transmitted without an unchangeable. Could you please explain again, because she's not so clear. As we have gone the topics in Sanchara and Pratisanchara, if we relate with that, we see that the consciousness is present all the time. Khi mà chúng ta nghĩ lại về cái lúc mà chúng ta học cái quá trình Sanchara và Pratisanchara, thì là cái ý thức luôn luôn hiện hữu ở mọi lúc mọi nơi. Yeah, and even in the crudest factor, the solid, when there is pressure, then the chitta is created, or the mind stuff is created. Và thậm chí là ở cái thể rắn ấy, là cái thể mà thô kệch nhất, cái nhân tố mà thô kệch nhất ấy, khi mà nó có cái áp lực, có cái tác động lên, thì chitta và cái tâm trí nó sẽ xuất hiện lúc đó. And in the process of Pratisanchara, every unit consciousness is undergoing evolution and slightly getting higher and higher mind stuff. Và trong cái quá trình mà Pratisanchara thì mọi cái ý thức cá thể thì nó liên tục đi vào cái quá trình tiến hóa, càng ngày càng lên cái bản thể cao hơn để mà đạt được cái mục tiêu cuối cùng của nó. Yeah, and like the undeveloped creatures become developed creatures, then the developed creatures become human beings, and human beings also in crude form, crude-minded human beings, and then subtle people, and then like godlike people. Thì là những cái thực thể, từ cái thực thể không phát triển tiến hóa lên thực thể phát triển, thực thể phát triển tiến hóa lên cái thực thể là con người, và bản thân là con người thì cái tâm trí của chúng ta cũng trong quá trình tiến hóa, là từ thể thô kệch cho đến là tinh tế hơn, và có những cái người mà họ đạt được là giống như là cái tính thượng đế ở trong cái bản thể của họ. So all this journey is the journey of the unit mind. It is coming in one body structure, and after progressing, it is leaving that body and getting another body. Thì tất cả cái quá trình này là cái chuyến đi, cái hành trình của tâm trí,
Và khi mà nó ở cái cơ thể này và khi cái cơ thể nó chết đi và mất đi thì cái tâm trí này nó lại nhập qua cái cơ thể khác để tiếp tục cái cuộc hành trình của nó. And after getting the human life, it is not first and the last life. In human life also, a unit mind has to go so many lives to then finally comes to the level of the samadhi. Và ngay cả khi cái tâm trí mà nó nhập vào cơ thể con người ấy thì nó cũng không có dừng ở đó, và nó phải trải qua rất là nhiều các kiếp sống, cho đến khi trải qua nhiều kiếp sống và cho đến khi nó đủ tinh tế và đạt được cái trạng thái nhập định. Yeah, so in that sense you can say that we are like partial transcendental. Means we are beyond the body's birth and death. Thì là trong ở cái quan điểm này thì chúng ta như là siêu việt vậy, bởi vì chúng ta vượt khỏi cái vòng gọi là sinh ra, tức là sống, chết và luân hồi. And I think that's all. I have the explanation for now. Maybe Dada Saraswatananda has some more ideas to clarify this point. Đây là đây là những cái điểm mà tôi có thể giải thích cho chị bây giờ. Có thể là Dada Saraswatananda còn cái điểm nào để làm rõ hơn không ạ? Namaskar, I have no idea on this. Just go on. Okay, Dada. Yeah. Thì Dada Saraswatananda thì cũng không có ý nào thêm vào. Cảm ơn Dada, tôi có cảm thấy nó rõ hơn ạ. Yeah. She's clearer now. Thank you, Dada. Okay. Yeah. So if no questions, we will. We have 10 values, and today we learn the internal values, and the external values we will learn in another time. Yeah. External values, and then the reason of the death, and how death happens, and then again we'll see how life happens. Thì hôm nay là Dada nhắc qua là chúng ta có 10 value, và hôm nay thì chúng ta học 5 cái value nội, và bữa sau tiếp theo thì chúng ta sẽ học tiếp các cái value ngoại, và cái chết diễn ra như thế nào và sự sống diễn ra như thế nào. But I think next Sunday is off for our study circle because we all will be participating in the sectorial conference. Mà tôi nghĩ là chủ nhật tới thì chúng ta sẽ không có lớp học, bởi vì tất cả chúng ta đều tham gia vào chương trình hội thảo. But I request all my sincere brothers and sisters that when you participate the sectorial conference, please make notes so that after that we can sit together and have some discussions on those topics and have more clarifications. Và tôi có một cái yêu cầu rất là khiêm tốn cho tất cả mọi người là mong mọi người hãy ghi chú khi mà chúng ta tham gia vào cái hội thảo của khu vực, để mà khi chúng ta gặp lại nhau thì chúng ta có thể giải thích hoặc làm rõ hơn. And at the same time, I'll also request that if you have got the Vietnamese version of the Idea and Ideology, so please go through it. Some chapters. Tôi cũng mong mọi người là nếu như mà các bạn đã có cái cuốn sách tiếng Việt của cuốn Idea, ý tưởng và lý tưởng ấy, thì mọi người cũng có thể đọc lại từng chương một. Yeah. So with these words, I conclude. Please give me leave. Thank you very much, Sister Lalita and Didi, and thank you everyone for patient hearing. Thank you, Dada. Namaskar. Thì tôi xin kết thúc lớp học ở đây. Cảm ơn mọi người. Yes.